giờ mày đã có điều kiện đó là slam. Đây là những linh vật của mình. Hôm nay mình sẽ làm slam khổng lồ. Đây là anh này sẽ hỗ trợ cho mình làm slam. Đầu tiên là các bạn sẽ lấy hồn để bỏ vào hộp. Hỗ trợ. Thấy đã không các bạn? Ở đây chúng mình là xài bé che hồn nha các bạn. Đó, đây là bôi đó. Rơ miệng của mình. Cây nè, cái chỗ này nè. Không được uống. Wow. Rồi sau đó Mình sẽ quay cận cảnh cái đống slime của mình cho các bạn xem. Wow, các bạn thấy là đây là hồ trong nha các bạn, keo trong nha. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ dung dịch rơ miệng vào khuấy đều và nó sẽ kết dính thành slime đó các bạn ơi. Wow. hiện tại mình đang bỏ cái nắp ra để bắt đầu. Ôi, để đi. Quay đều lên. Đây là coi. Bảy cây hồ. Hiện tại cái anh này nói nhỏ quá, mình sẽ nói cho các bạn nha. Anh này nói là mọi người ơi nhìn nè. Mình sẽ di chuyển camera nó hướng xuống chút xíu để bạn có thể nhìn. Cách chính tại sẽ là hôm qua buổi tối mình đã cắt tóc này các bạn, thấy được trai không? Làm đầu tiên mình bắt đầu nó sẽ Đọng lại rồi. đông lại và đỡ trên này nó không dính luôn. Đây là của chúng mình tăng rồi các bạn. Một tí xíu nữa rồi. Rất là mỏi. Bảy chai hồ phải dùng nó cái chai lưng miệng này luôn rồi các bạn. Chưa. Mình cảm nhận còn như
đây là chặt slime kết dính lại nha mọi người. Bên trong wow, bạn thấy không? Slime nó chưa có đông lại được. Giờ mình cứ tập trung mình nguội quậy, mình khuấy khuấy lên thôi, đừng có cho thêm dung dịch nữa, sợ la nó không được dẻo các bạn. Cứng là rất là mệt. Mình không có cho nước nha các bạn, Cho nước vô chắc là nó sẽ làm bở, nó khá bở. Giờ là mình nhớ mình sẽ trộn tay luôn nha. Cục này thì nó phun nước ra kìa. Wow. Rồi sorry các bạn, đây là có bên nước đây. Này rất là khó. Và khuyên gấu đó, thấy chưa? Thôi là hoàn thành được và slime lần đầu tiên làm slime. Tại vì ấy, mình nói là mình làm nhưng mà rất là lâu mình mới làm được, mình mới thực hiện được, tại vì mình lên mạng mình tìm hiểu cái slime nó làm sao, rất là khó các bạn này. Và slime mình làm không được như ý muốn các bạn, nó rất là dai và bở. Đấy, nó rất là dai và bở, thấy không? nhưng mà từ trên sẽ dẻo lại. Mình nghĩ là slime trong thì mình phải để nó một hai ngày, không biết là mình để nổi không. Mình rất thích chơi slime. Không biết mình giờ mình sẽ thử mình chọc luôn, rất là Như thế rất là đã luôn. không có cho bạn nghe không? Mình sẽ chọc mạnh lên. Các bạn không biết các bạn nghe không? Để cho gấu ben chơi thử nha. Rồi mình sẽ cầm camera cho gấu ben chơi thử. Slime rất bở các bạn ơi. Wow, Rất bở luôn. mình sẽ thử chọc. Mình sẽ thử. Bạn nghe không nha? Chắc là mình cho hơi nhiều cái dung dịch rơ mị này vào đó các bạn, cho nên là nó khá là cứng. Đây là cái nãy mình nói là Mình định là sẽ làm một tô sữa, nhưng mà tại vì cái chỗ bán tiêu, cái chỗ khóa thì mình cũng bán tô sữa, bắt buộc phải làm thành công rồi thôi. Gấu ben nghịch giờ cái tay kia nó dơ luôn rồi các bạn ơi. Nhà cầm cũng được luôn, quá khó các bạn. bằng một tay các bạn. Làm mình cảm thấy lần đầu tiên mình làm thì mình rất là ok rồi. Wow, rất đã các bạn. Nếu như có màu mình sẽ cho thêm màu chơi cho nó sướng. Giờ mình sẽ thử tạo bong bóng coi. Mình coi tao làm thì tạo bong bóng nè. Wow, dài quá làm không được, tạo bong bóng không được các bạn. Nó bở Bóp thử nè, cũng không đã. Cái này lần đầu làm gì mình thấy là không được rồi. Rút kinh nghiệm lần sau mình sẽ cho từ cái dung dịch rơ miệng vào từ từ thôi. Giờ mình sẽ chọc thử nè. Ok, như vậy là đã hoàn thành được thử thách làm slime của ngày hôm nay rồi. Và nếu các bạn thích video này của kênh channel Gấu Ben TV, và các bạn hãy để lại cho mình like, chia sẻ video này, bấm nút subscribe và bấm vào cái trái chuông ấy để nhận được những video mới nhất của mình. Yeah, bây giờ dọn cái chỗ này lại rồi. Cái hộp này để mình để nó dơ quá. Quá dơ rồi. Tay mình, các bạn thấy tay mình slime từ luôn. Bye bye các bạn nha. Bye bye.